ta vẫn thường nói, chẳng có nỗi đau nào sâu bằng vết thương từ những người mình yêu quý nhất. Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao những tổn thương đau đớn nhất lại không đến từ những kẻ xa lạ, mà lại xuất phát từ chính những người mà ta từng xem là quan trọng nhất trong đời? Một người dân qua đường có thể vô tình hay cố ý nói lời tổn thương, nhưng ta chẳng để tâm, vì họ không quan trọng, vì ta chẳng đặt họ trong lòng, vì họ chẳng có vị trí gì trong cuộc sống của ta cả. Nhưng một người thân thiết chỉ cần vô tình thốt ra một câu, dù không có ác ý, ta lại thấy đau, bởi ta tin họ sẽ không làm mình tổn thương, bởi ta đã trao cho họ một phần trái tim mình. Và khi niềm tin bị rạn nứt, nỗi đau càng lớn. Tình cảm là thứ khiến con người hạnh phúc nhất, nhưng cũng là thứ có thể dày vò ta đến tận cùng. Ta yêu quý một người, đặt họ ở vị trí quan trọng trong trái tim, thì cũng đồng nghĩa với việc trao cho họ quyền năng làm ta đau. Người càng thân lại càng có thể khiến ta tổn thương theo cách mà không ai khác có thể làm được. Bởi vì khi một người đã bước vào cuộc sống của ta quá sâu, từng kỷ niệm, từng khoảnh khắc đều trở thành một phần của ta. Khi họ cười ta vui, khi họ khóc ta đau, khi họ quay lưng hay vô tình nói một câu khiến ta tổn thương, trái tim ta như vỡ vụn. Những người xa lạ có thể chê bai ta, nhưng ta không để tâm. Nhưng nếu người thân yêu lại không thấu hiểu, không tin tưởng, hoặc tệ hơn, lại làm điều gì đó khiến ta đau lòng, ta sẽ cảm thấy như cả thế giới sụp đổ. Chính sự thân quen làm con người dễ dàng xem nhẹ nhau. Người lạ ta đối đãi lịch sự, cân nhắc từng lời, nhưng người gần gũi ta lại dễ vô tâm, dễ buông lời làm tổn thương mà không nghĩ đến hậu quả. Ta cứ mặc nhiên tin rằng họ sẽ hiểu, sẽ không giận, sẽ luôn ở bên ta dù thế nào. Nhưng ta đâu biết rằng một khi đã chạm đến giới hạn chịu đựng, người thân thiết nhất cũng có thể rời xa. Có những mối quan hệ từng khăng khít, rồi một ngày chỉ vì một câu nói vô tình mà rạn vỡ. Có những tình bạn từng tưởng không gì chia cách được, nhưng rồi cũng chỉ vì tổn thương chồng chất mà trở thành xa lạ. Có những tình thân từng gắn bó cả đời, cuối cùng cũng chẳng thể quay về như cũ. Thật ra ai cũng có những lúc vô ý làm tổn thương người khác, dù không hề muốn. Nhưng điều đáng buồn nhất là ta luôn dễ dàng tha thứ cho người ngoài, nhưng lại khắt khe với chính những người thân yêu. Ta dành bao nhiêu bao dung cho người lạ, nhưng lại để những vết thương trong lòng mình tích tụ khi tổn thương đến từ người quen thuộc nhất. Sự tổn thương giữa những người thân thiết đôi khi không cần đến những lời lẽ cay nghiệt hay hành động tàn nhẫn. Chỉ cần một chút vô tâm, một chút không hiểu nhau, một chút mong đợi quá nhiều, cũng có thể biến thương yêu thành xa cách. Có lẽ điều đáng tiếc nhất trong cuộc đời không phải là bị tổn thương, mà là để những vết thương ấy đẩy ta rời xa những người quan trọng nhất. Không ai là hoàn hảo, không ai có thể luôn luôn hiểu ta một cách trọn vẹn. Nhưng nếu có thể bao dung, nếu có thể lắng nghe nhau nhiều hơn một chút, nếu có thể đặt trái tim mình vào vị trí của đối phương, thì có lẽ sẽ không có quá nhiều nuối tiếc. Bởi vì có những người một khi đã rời xa sẽ chẳng bao giờ quay lại. Và có những mối quan hệ một khi đã vỡ, dù có cố gắng đến đâu cũng chẳng thể lành lại như ban đầu. Có những nỗi đau không xuất phát từ kẻ xa lạ, mà lại đến từ chính những người ta từng yêu thương nhất. Người ngoài có thể làm ta bực bội trong chốc lát, nhưng rồi ta quên. Còn người thân thiết, chỉ một lời nói vô tâm cũng có thể trở thành vết thương khó lành trong tim. Có lẽ ai cũng từng nghe câu chuyện về đứa trẻ mang theo những tổn thương suốt đời vì những lời nói của cha mẹ. Một cậu bé yêu thích vẽ tranh, nhưng cha mẹ luôn gạt đi, bảo rằng đó chỉ là trò vô ích. Năm tháng trôi qua, cậu lớn lên, từ bỏ đam mê, rồi đến một ngày nhận ra mình không còn biết mình là ai nữa. Những lời nói tưởng chừng vô hại, thực ra đã làm mất đi một giấc mơ của cậu. Người ta nói cha mẹ thương con vô điều kiện, nhưng đôi khi chính họ lại là người làm con đau lòng nhất. Không phải vì họ không yêu con, mà vì họ nghĩ rằng chỉ cần làm điều tốt nhất cho con, mà quên mất rằng tình yêu cũng cần sự thấu hiểu. Có những người trưởng thành với những vết thương từ gia đình, nhưng không bao giờ dám nói ra. Họ vẫn yêu cha mẹ, nhưng trong lòng lại chất chứa những tổn thương mà không ai có thể xoa dịu. Họ khao khát một lần được lắng nghe, một lần được thấu hiểu, nhưng rồi lại chấp nhận rằng điều đó có lẽ sẽ không bao giờ đến. Có một câu chuyện có thật về hai người bạn thân. Họ cùng nhau lớn lên, cùng nhau vượt qua những tháng ngày khó khăn. Một người từng nói, tôi có thể mất hết mọi thứ, nhưng chỉ cần có cậu là đủ.
Thế rồi chỉ vì một chút hiểu lầm, một chút ích kỷ, người bạn ấy quay lưng, thậm chí nói xấu sau lưng. Người ngoài có thể phản bội ta, nhưng ta không đau. Nhưng khi người thân thiết nhất làm điều đó, ta như bị rút cạn mọi niềm tin. Bởi vì trong lòng ta, họ không phải là một người bình thường. Tình bạn đôi khi không cần một lý do rõ ràng để tan vỡ. Chỉ cần một lần thất vọng, một lần không được trân trọng, cũng có thể khiến cả một đoạn đường dài trở thành ký ức. Và rồi, có những người từng thân thiết đến mức không thể thiếu nhau, cuối cùng cũng chỉ có thể nhìn nhau từ xa, như hai kẻ xa lạ từng quen. Một người xa lạ có thể buông lời ác ý, nhưng ta không quan tâm. Nhưng người ta yêu, chỉ cần một lần nói câu "Anh thấy mệt mỏi khi ở bên em anh", cũng đủ để ta gục ngã. Tình yêu luôn mang trong mình hai mặt. Một mặt là niềm hạnh phúc tột cùng, mặt còn lại là sự tổn thương sâu sắc. Một cái ôm có thể làm ta bình yên, nhưng cũng chính một vòng tay buông lơi có thể khiến ta đau đớn hơn bất cứ điều gì. Có những người từng thề non hẹn biển, từng nói rằng anh hoặc em sẽ không bao giờ buông tay, nhưng cuối cùng lại rời đi, không một lời từ biệt. Họ không biết rằng điều làm ta đau nhất không phải là chia tay, mà là cảm giác mình chưa bao giờ thực sự được trân trọng. Có câu nói rất hay: trái tim không vỡ vì những vết thương từ người xa lạ, nó chỉ vỡ vì những người ta từng tin tưởng tuyệt đối. Chúng ta không mong chờ gì từ người ngoài, nên cũng không để tâm. Nhưng ta hy vọng vào người thân cận, tin rằng họ sẽ hiểu mình, yêu thương mình, sẽ không làm mình tổn thương. Thế nhưng kỳ vọng càng cao, thất vọng càng lớn. Có những lúc ta tin rằng chỉ cần yêu thương ai đó thật nhiều, họ sẽ hiểu được lòng ta. Ta cho rằng chỉ cần mình chân thành, người kia sẽ đáp lại bằng sự thấu hiểu. Nhưng thực tế lại không như vậy. Người ta có thể yêu thương ta, nhưng không có nghĩa là họ sẽ luôn hiểu được những gì ta mong muốn. Họ có cuộc sống riêng, có những bận tâm riêng, có những cảm xúc riêng mà ta không thể can thiệp. Họ cũng có những ngày mệt mỏi, những phút giây lạc lõng, những khoảnh khắc chẳng muốn phải gánh trên vai thêm bất kỳ kỳ vọng nào từ người khác. Những gì ta nghĩ là hiển nhiên, với họ có thể chỉ là một chi tiết vụn vặt. Những gì ta cho là quan trọng, có khi lại chẳng đáng bận lòng với họ. Không phải vì họ không quan tâm, mà đơn giản là mỗi người có một thế giới khác nhau trong lòng. Không ai có thể hoàn toàn hiểu được ai, dù có gần gũi đến đâu. Thế nhưng khi bị tổn thương, ta lại quên mất rằng chính ta cũng từng vô tình làm đau ai đó. Ta trách họ vô tâm, nhưng liệu đã bao giờ tự hỏi, có khi nào ta cũng vô tình thốt ra một câu nói khiến ai đó chạnh lòng? Có khi nào ta cũng từng thờ ơ trước cảm xúc của người khác, dù chỉ trong một khoảnh khắc? Những tổn thương trong cuộc đời đôi khi chẳng phải do ai cố ý. Chúng đến từ những khoảng trống trong sự thấu hiểu, từ những điều chưa từng nói ra, từ những mong đợi lặng thầm mà không ai biết đến. Và rồi ta buồn vì họ không hiểu ta, còn họ lại buồn vì những điều ta chưa từng nhận ra. Có một câu nói rất hay: thế gian này không có ai hoàn toàn vô tâm, chỉ là tâm của họ không đặt ở chỗ ta mong đợi mà thôi. Vậy nên thay vì trách cứ, có lẽ điều duy nhất ta có thể làm là học cách chấp nhận. Chấp nhận rằng không ai sinh ra để hiểu ta một cách tuyệt đối. Chấp nhận rằng yêu thương không phải lúc nào cũng trọn vẹn, rằng đôi khi ngay cả những người quan trọng nhất cũng có thể làm ta đau lòng. Nhưng đồng thời ta cũng có thể học cách bao dung hơn, hiểu rằng ai cũng có những giới hạn riêng. Hiểu rằng thay vì đòi hỏi sự thấu hiểu tuyệt đối, ta có thể học cách trân trọng những gì họ đã dành cho ta. Bởi vì trên đời này không có ai hoàn hảo. Không ai có thể lúc nào cũng đúng, lúc nào cũng tinh tế, lúc nào cũng làm mọi thứ vừa vặn với cảm xúc của người khác. Và cũng không có ai có thể dành cả cuộc đời chỉ để làm ta hạnh phúc mà quên đi chính mình. Nhìn lại chính mình, học cách yêu thương mà không áp đặt, học cách trân trọng thay vì mong cầu. Vì đôi khi yêu thương thực sự không phải là đòi hỏi ai đó phải hiểu mình, mà là biết cách chấp nhận những khác biệt, để trái tim không còn nặng nề với những kỳ vọng không thể thành hiện thực. Người lạ đến nhà ta mời trà tiếp đãi ân cần. Người thân trong nhà ta đôi khi lại cau có nói năng không dự ý. Với người ngoài ta nể mặt, với người thân ta đôi khi chẳng buồn che giấu cảm xúc thật của mình. Bởi ta nghĩ họ sẽ hiểu, họ sẽ thông cảm, họ sẽ không rời xa. Nhưng dù là ai cũng có giới hạn chịu đựng. Lời nói dù vô tình hay cố ý, khi đã thốt ra cũng như mũi dao nhỏ âm thầm cứa vào lòng người. Ban đầu vết thương chỉ là một vết xước nhẹ, có thể bỏ qua. Nhưng rồi một lần, hai lần, ba lần, đến một ngày vết thương chồng chất,
dù yêu thương bao nhiêu cũng dần xa cách. Chúng ta thường hay mắc một sai lầm rất lớn: đối xử với người ngoài bằng sự lịch thiệp, nhưng lại dành những cảm xúc tệ nhất cho người thương yêu. Ta dễ dàng nói lời nhẹ nhàng với một người xa lạ trên đường, nhưng lại cau có với cha mẹ khi họ hỏi han quá nhiều. Ta có thể kiên nhẫn lắng nghe một người bạn kể chuyện, nhưng lại thở dài chán nản khi người bạn đời tâm sự những mỏi mệt. Ta có thể nhắn tin với đồng nghiệp đầy lễ độ, nhưng lại đáp lời anh chị em trong nhà bằng những câu cộc lốc, bởi ta cho rằng người thân thì không cần giữ ý, bởi ta tin rằng họ sẽ mãi ở bên ta, sẽ mãi yêu thương ta, dù ta có tệ bạc đến đâu. Nhưng thực tế không phải vậy. Không ai trên đời sinh ra để mãi chịu đựng tổn thương, kể cả những người yêu thương ta nhất. Một cốc nước chỉ cần đầy đến giọt cuối cùng sẽ tràn ra. Một trái tim dù rộng lớn đến đâu cũng có lúc mỏi mệt. Rồi một ngày ta sẽ nhận ra người thân không còn hay hỏi han như trước. Những cuộc trò chuyện dần thưa thớt, những cái ôm trở nên xa lạ, những bữa cơm chung trở thành sự im lặng kéo dài. Không phải vì họ hết yêu thương, mà vì họ đã tổn thương quá nhiều. Không phải vì họ không quan tâm, mà vì họ không còn đủ sức để chịu đựng thêm nữa. Và rồi khi nhận ra, có thể ta sẽ hối hận. Nhưng có những khoảng cách, một khi đã hình thành, sẽ rất khó quay lại như ban đầu. Có những lời nói, một khi đã thốt ra sẽ mãi là vết sẹo trong lòng người. Bởi vậy, xin đừng để đến khi mất đi rồi mới tiếc nuối. Học cách yêu thương ngay khi còn có thể. Học cách kiềm chế cơn giận, vì những lời nói trong lúc nóng nảy có thể làm rạn nứt một mối quan hệ đẹp đẽ. Học cách bao dung với người thân, bởi họ chính là những người yêu ta vô điều kiện. Những người dù có thể không hoàn hảo, nhưng vẫn luôn ở bên ta khi cả thế giới quay lưng. Hãy dành cho người thân sự dịu dàng mà ta vẫn dành cho người lạ. Bởi một ngày nào đó, khi ta nhìn lại, những điều quan trọng nhất trong đời không phải là những cuộc gặp gỡ phù phiếm bên ngoài, mà là những người ở bên ta, những ngày bình yên lẫn bão giông. Một người chỉ lướt qua đời ta, dù làm sai cũng chỉ là chuyện nhỏ, nhưng một người ta xem là tri kỷ, khi họ quay lưng là cả thế giới sụp đổ. Bởi tình cảm càng sâu đậm, tổn thương càng dai dẳng. Bởi ta đã từng đặt họ ở vị trí đặc biệt trong lòng. Bởi ta đã từng tin rằng dù thế nào cũng sẽ không bao giờ rời xa. Nhưng đời không như ta nghĩ. Có những mối quan hệ khi rạn nứt rồi chẳng thể nào hàn gắn như ban đầu. Một chiếc gương vỡ, dù có ghép lại vẫn còn những vết rạn. Một trái tim bị tổn thương, dù có tha thứ vẫn còn những vết sẹo. Có những tình thân vì tổn thương quá nhiều dần trở thành xa lạ. Ngày bé anh chị em cùng nhau ăn chung một mâm cơm, cười đùa không biết mệt. Lớn lên chỉ vì một lời nói, một hiểu lầm, một lần không chịu nhường nhịn, mà cả đời chẳng còn nói với nhau trọn vẹn một câu. Ta từng nghĩ cùng chung một mái nhà, cùng chung một huyết thống, thì dù có thế nào cũng không thể xa cách. Nhưng đôi khi chỉ cần một sự tổn thương lặp đi lặp lại cũng có thể khiến những người gần gũi nhất dần trở thành hai kẻ xa lạ. Có những tình bạn từng kề vai sát cánh, cuối cùng lại chẳng thể nói với nhau một lời. Những năm tháng tuổi trẻ từng cùng nhau chia sẻ mọi niềm vui nỗi buồn, tưởng chừng sẽ đi cùng nhau đến cuối đời. Nhưng rồi vì một sự hiểu lầm, vì một câu nói vô tình, vì một lần không còn thấu hiểu nhau như trước, chỉ một lần im lặng kéo dài cũng đủ để hai người từng thân thiết hóa thành hai kẻ xa nhau mãi mãi. Không phải ai rời đi cũng là phản bội. Có đôi khi chỉ là tổn thương quá nhiều đến mức chẳng thể ở lại nữa. Là khi họ đã cố gắng nhẫn nhịn, nhưng nỗi đau cứ chồng chất. Là khi họ đã tự nhủ sẽ bỏ qua, nhưng lòng không thể nguôi ngoai. Là khi họ đã chờ đợi một lời xin lỗi, nhưng mãi mãi không bao giờ đến. Đến một lúc nào đó, họ không còn muốn trách móc nữa, cũng không còn muốn níu giữ. Họ chọn cách im lặng rồi bước đi. Họ không còn đòi hỏi sự thấu hiểu, cũng không mong chờ sự thay đổi. Chỉ đơn giản là trái tim họ đã mỏi mệt. Và khi đó, dù ta có tiếc nuối bao nhiêu cũng chẳng thể quay lại như xưa. Có những điều một khi đã đánh mất thì mãi mãi chẳng thể có lại được nữa. Có những người một khi đã rời đi thì dù có tìm kiếm đến đâu cũng chỉ còn lại ký ức trong lòng. Nên nếu còn thương, hãy trân trọng khi còn có thể. Đừng để đến lúc người ấy quay lưng rồi mới nhận ra rằng có những khoảng cách một khi đã xa, cả đời cũng không thể bước lại gần nhau thêm lần nào nữa. Có hai người bạn thân từ nhỏ cùng nhau lớn lên.
cùng nhau chia sẻ mọi buồn vui trong cuộc sống. Họ từng nghĩ rằng dù có ra sao đi nữa, tình bạn của họ cũng sẽ không bao giờ thay đổi. Nhưng rồi cuộc đời không phải lúc nào cũng êm đềm như ta nghĩ. Một lần nọ, chỉ vì một chuyện nhỏ nhặt, một lời nói vô ý trong lúc nóng giận, một sự hiểu lầm không ai chịu giải thích, một lần chờ đợi mà không ai chủ động mở lời, giữa họ bỗng có một khoảng cách vô hình. Lúc đầu cả hai vẫn nghĩ rằng chỉ là tạm thời, chỉ cần một thời gian mọi thứ sẽ trở lại như cũ. Nhưng ai cũng chờ đối phương chủ động trước, ai cũng giữ trong lòng một nỗi ấm ức riêng. Những tin nhắn thưa dần, những cuộc gặp gỡ trở nên gượng gạo. Và rồi một ngày nọ, họ nhận ra rằng mình đã không còn là một phần trong cuộc sống của nhau nữa. Họ từng là người hiểu nhau nhất, nhưng giờ đây ngay cả một câu hỏi thăm cũng trở nên xa lạ. Họ từng chia sẻ mọi niềm vui nỗi buồn, nhưng giờ chỉ còn lại những ký ức của một thời đã qua. Không ai phản bội ai, không ai cố ý làm tổn thương ai. Nhưng những tổn thương nhỏ bé tích tụ theo thời gian đã biến hai người từng thân thiết nhất trở thành hai kẻ xa lạ. Một ngày nọ khi vô tình gặp lại nhau trên đường, ánh mắt chạm nhau trong thoáng chốc. Không còn những câu chuyện rôm rả như ngày xưa, không còn những lần vỗ vai cười đùa như thuở thiếu thời. Chỉ có một nụ cười gượng gạo, một cái gật đầu khách sáo, rồi lướt qua nhau như hai người xa lạ từng có chung một đoạn ký ức. Họ không ghét nhau, chỉ là đã không thể trở lại như xưa. Bài học từ câu chuyện này là gì? Không phải ai rời đi cũng là phản bội. Đôi khi chỉ vì tổn thương quá nhiều mà người ta chẳng còn đủ sức để ở lại. Những điều nhỏ bé ta cho là không quan trọng, một câu nói vô tâm, một lần quên lắng nghe, một lần im lặng không giải thích, có thể chính là thứ đã đẩy những người thương ta nhất rời xa mãi mãi. Vậy nên khi còn có thể, hãy trân trọng những người thân yêu. Đừng để một ngày nào đó, khi nhận ra giá trị của họ, thì tất cả đã trở thành hoài niệm. Có những điều trong đời mất đi, ta mới thấm thía chúng quý giá nhường nào. Người thân cận nhất cũng chính là người có thể làm ta đau lòng nhất. Nhưng cũng vì họ thân cận nên đôi khi ta quên mất rằng họ cũng có cảm xúc, cũng biết tổn thương, cũng có những lúc yếu đuối như ta. Khi yêu thương một ai đó quá lâu, ta thường vô tình xem họ như một phần hiển nhiên trong cuộc sống. Như buổi sáng ta mở mắt thấy mặt trời, như buổi tối ta thấy trăng sao, như không khí ta hít thở mỗi ngày, quen thuộc đến mức chẳng cần để tâm. Ta tin rằng họ sẽ luôn ở đó, bất kể ta có vô tâm thế nào. Nhưng chẳng có ai ở lại mãi nếu trái tim họ cứ mãi bị tổn thương. Hãy thử nhớ lại, đã bao nhiêu lần ta giận dỗi mà nói những lời lạnh lùng chỉ vì tin rằng đối phương sẽ không rời đi. Đã bao nhiêu lần ta mặc kệ cảm xúc của họ chỉ vì nghĩ rằng họ sẽ tự hiểu tự chịu đựng. Đã bao nhiêu lần ta quên nói lời cảm ơn, quên dành một ánh mắt dịu dàng, quên đặt mình vào vị trí của họ. Chúng ta dễ dàng bao dung với người lạ, nhưng lại khắt khe với người thân cận. Vì ta nghĩ rằng họ hiểu ta, họ sẽ không trách ta, họ sẽ không để bụng. Nhưng lòng người nào phải đá tảng mà không biết đau. Một vết xước nhỏ có thể là không đáng gì, nhưng khi những vết thương chồng chất thì ngay cả tảng đá cũng có thể vỡ. Đến một ngày, khi quay đầu lại ta mới nhận ra, người từng cười nói bên ta nay đã không còn ở đó. Người từng lặng lẽ chịu đựng nay đã chọn cách rời xa. Người từng xem ta là cả thế giới nay đã trở thành một người xa lạ giữa dòng người đông đúc. Có những người một khi bước đi rồi, dù ta có muốn cũng không thể níu kéo. Có những mối quan hệ một khi vỡ nát, dù cố gắng hàn gắn cũng không bao giờ trở lại nguyên vẹn. Khi ấy có hối hận, có tiếc nuối cũng chẳng thể làm được gì hơn ngoài tự trách mình. Giá như mình đã dịu dàng hơn một chút, giá như mình đã nhẫn nhịn hơn một chút, giá như mình đã biết trân trọng ngay từ đầu. Nhưng cuộc đời vốn dĩ không có chỗ cho hai chữ giá như. Vậy nên khi còn có thể, hãy nhẹ nhàng với người bên cạnh. Hãy nói lời yêu thương nhiều hơn một chút. Hãy nhẫn nhịn và thấu hiểu nhiều hơn một chút. Hãy đối xử với họ như cách ta mong muốn được đối xử. Bởi vì có những người khi mất đi rồi, dù có đánh đổi bao nhiêu cũng không thể nào có lại được nữa. Có lẽ điều đầu tiên ta cần buông bỏ chính là sự mong đợi quá nhiều từ người khác. Ta mong rằng người thân sẽ luôn hiểu ta. Ta mong rằng người ta yêu thương sẽ không làm ta tổn thương. Ta mong rằng những người ta trân trọng cũng sẽ trân trọng ta như vậy. Nhưng thực tế là không ai có thể hoàn toàn hiểu ta. Không ai có thể lúc nào cũng đối xử với ta theo cách ta mong muốn.
Và không phải ai ta yêu thương cũng sẽ đáp lại tình cảm ấy theo cách ta kỳ vọng. Càng mong đợi nhiều, càng dễ thất vọng. Càng đặt họ lên quá cao, càng dễ tự làm tổn thương chính mình. Hãy học cách yêu thương mà không ràng buộc, trân trọng mà không chiếm hữu. Khi hiểu rằng ai cũng có giới hạn của riêng họ, ta sẽ thôi trách móc, thôi giận hờn, thôi mong cầu những điều không thể. Có những lời nói vô tình làm tim ta nhói đau. Có những hành động khiến ta hụt hẫng và tổn thương sâu sắc. Có những vết thương trong lòng, dù đã qua bao năm tháng, vẫn chưa thể nguôi ngoai. Nhưng nếu cứ ôm mãi những đau buồn ấy, ta chỉ tự làm khổ chính mình. Cứ mãi nhớ về tổn thương chỉ khiến ta sống trong quá khứ và đánh mất hiện tại. Tha thứ không có nghĩa là quên đi, mà là chọn cách buông bỏ gánh nặng ấy để lòng được nhẹ nhàng hơn. Không phải vì người khác xứng đáng với sự tha thứ của ta, mà là vì ta xứng đáng được bình yên. Hãy học cách nhìn nhận mọi chuyện một cách nhẹ nhàng hơn. Người làm tổn thương ta có thể vì họ cũng có những nỗi đau riêng mà ta không hiểu hết. Những sai lầm trong quá khứ có thể là bài học để ta trưởng thành hơn. Những mối quan hệ đã đi qua có thể là duyên phận đã hết, không cần níu kéo thêm. Chấp niệm chỉ khiến ta thêm nặng nề. Buông bỏ chính là cách để tự giải thoát. Ta thường vô tình coi sự hiện diện của một người là điều hiển nhiên. Ta dễ dàng quên đi rằng ai cũng có trái tim, ai cũng có giới hạn chịu đựng. Người bên ta hôm nay có thể vì một vết thương quá lớn mà chọn cách rời đi. Người từng yêu thương ta hết lòng có thể vì những lần ta vô tâm mà dần xa cách. Người từng ở bên ta mỗi ngày có thể đến một lúc nào đó sẽ chỉ còn là một cái tên trong ký ức. Đừng chờ đến khi mất đi rồi mới học cách trân trọng. Đừng để sự thân quen trở thành cái cớ cho sự vô tâm. Hãy đối xử tốt với những người đang ở bên cạnh. Bớt lời trách móc, bớt những câu nói vô tình. Yêu thương không chỉ là ở bên, mà còn là biết nâng niu từng khoảnh khắc. Cuộc sống vốn dĩ không hoàn hảo, con người cũng không ai hoàn hảo. Sẽ có những lúc ta bị tổn thương, sẽ có những lúc ta lạc lõng chơi vơi, sẽ có những người từng hứa ở lại nhưng rồi vẫn rời đi. Nhưng đó không phải là lý do để ta đau khổ mãi mãi. Mọi chuyện rồi cũng sẽ qua, những nỗi đau rồi cũng sẽ lành. Những gì đã mất có thể không lấy lại được, nhưng có thể giúp ta trân trọng hơn những điều đang có. Đừng cố chấp với những điều không thể thay đổi. Đừng để quá khứ trói buộc tâm hồn mình. Học cách buông bỏ những đau thương, ta sẽ tìm thấy bình yên. Học cách chấp nhận những điều không thể níu kéo, ta sẽ tự do. Học cách yêu thương một cách nhẹ nhàng, ta sẽ hạnh phúc. Và khi đó ta sẽ nhận ra buông bỏ không phải là mất đi, mà là để lòng thanh thản mà bước tiếp. Đến với kênh Cổ Nhân Xưa, các bạn sẽ học nhiều điều hay từ các cổ nhân đã dạy cho chúng ta. Mong rằng nội dung này rất hữu ích cho các bạn. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa của chúng tôi và để lại vài lời nhận xét cho nội dung. Đồng thời theo dõi kênh để cập nhật nhiều nội dung hay nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc mãi mãi.